Hello, xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và quay trở lại với kênh channel của mình. Các bạn đừng quên like cũng như share kênh nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích. Đặc biệt các bạn đừng quên click vào quảng cáo khi các bạn đang xem video để ủng hộ kênh nha các bạn. Ok, như đã hứa thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách sử dụng cái lệnh UCS và làm thế nào để các bạn tạo thành một cái bình đồ của trắc dọc mà nó theo cái hướng tuyến mà chúng ta muốn. Ví dụ như ở đây thì mình có cái tuyến 16 là như thế này. Thì hiện tại ở trong cái bình đồ của mình thì cái tuyến 16 chính là cái tuyến này nha các bạn. Ok, mình đã tô lên để các bạn dễ hình dung này. Đó, cái tuyến 16 là tuyến dọc như thế này. Vậy thì làm thế nào để các bạn có tạo thành đường ngang như thế này, nó đỡ nó trùng theo với lại cái trắc dọc của chúng ta. Cụ thể mình cho các bạn xem ở trong model luôn chứ đỡ các bạn không tin. Đây, cái tuyến 16 của mình là cái tuyến này. Đó, hiện tại nó đang đi như thế này. Rồi, thì mình cho các bạn thấy như vậy, để làm thế nào để các bạn tạo thành như thế này. Mình ví dụ như ở đây mình sẽ sử dụng cái lệnh mv để các bạn tạo thành một cái bình đồ. Ok, thì cái bình đồ của nó là nó sẽ như thế này. Vậy mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách để thực hiện luôn nha các bạn. Ok, đầu tiên các bạn sẽ vào cái mục tool, sau đó các bạn chọn cái name UCS. Ok, sau đó các bạn vào cái mục setting và các bạn chọn tích cho mình vào cái update view này, sau đó các bạn ok và mình sẽ sử dụng lệnh UCS enter và sau đó mình sẽ chọn cái điểm bắt đầu như cái video hôm trước mình đã hướng dẫn và mình sẽ chọn cái điểm kia tiếp theo, sau đó mình sẽ theo phương ngang enter như thế này. Thì hiện tại cái tuyến 16 của mình nó đã đi ngang như thế này. Tuy nhiên mình xin lưu ý cho các bạn một vấn đề nữa, thì sau khi các bạn đã chuyển nó như thế này thì các bạn hãy vào lại trong tool và neo UCS, sau đó các bạn click vào cái setting và các bạn bỏ dấu tích và sẽ ok. Tại sao mình nói bạn như vậy? Thì ở đây mình sẽ tiếp tục cho các bạn một cái khác để các bạn dễ hình dung. Ok, thì mình sẽ vẽ thêm một cái khung mv. Đây, mình đỡ lại nguyên đầu. Đây, chúng ta sẽ đỡ nó lại như vị trí ban đầu. UCS enter. Rồi, mình ví dụ thôi nha các bạn. Sau đó thì chúng ta sẽ là UCS và chúng ta sẽ click vào cái góc, click vào cái ngọn và theo cái hướng của chúng ta muốn. Đó. Thì ví dụ như ở đây khi mà chúng ta sẽ zoom lên đến một cái mức độ phù hợp với chúng ta, chẳng hạn như mình ví dụ như ở đây mình đang zoom lên như thế này, sau đó mình thoát ra bên ngoài. Đó. Đây là cái chỗ khác nhau khi các bạn kích vào cái này thì hiện tại cái này không thay đổi. Đó. Tuy nhiên khi các bạn kích vào cái này thì cái này nó lại bị thay đổi, do đó chúng ta phải zoom lại một lần nữa. Đó. Tuy nhiên để xử lý vấn đề này các bạn vào lại cái tool, vào lại name UCS setting và các bạn bỏ dấu tích như này, sau đó ok. Thì khi các bạn kích ra bên ngoài xong các bạn kích vào thì nó vẫn như cũ, nó không có bị thay đổi. Đó là cái sự khác nhau ở trong cái UCS khi mà các bạn click vào cái chỗ mà setting và update và cái không update. Ok, như vậy là mình đã vừa hướng dẫn xong cho bạn cái cách làm thế nào để các bạn có thể quay một cái bình đồ theo một cái chiều nhất định trong AutoCAD khi mà sử dụng trong cái quá trình các bạn tạo các cái trắc dọc của tuyến cống. Ok, cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Xin chào các bạn.